Mình nghĩ nên trả nó lại cho cậu. Cho mình xin lỗi nha Non, mình không thể chào cậu như vậy. Cái này là một cái bát kẹo mình tặng cho nó để nó có thể ăn cái bơ trên tàu. Thời gian qua, rất cảm ơn gia đình nhà chị đã giúp đỡ. Chị khách sáo quá. of treats, all different shapes. Yummy! I like party time! It's time for a party. The cupcake has... Yummy! What a sweet treat! Who doesn't love a cupcake with sprinkles on top? The cupcake has green frosting. Do you want a cupcake? The wafer cookie is orange. Would you like the wafer cookie? The cookie looks delicious. Cookies are a sweet and crunchy treat. The cheesecake is yellow. Would you like some cheesecake? Yummy!
Cheesecake is my favorite. Yum! Cheesecake is a rich and creamy little treat. The chocolate cake is brown. Would you like some cake? The cake smells delicious. The cake smells. The chocolate cake is brown. Would you like some cake? The lemonade is yellow and sweet. Who wants some lemonade? It's time for a party. We'll pour some lemonade and eat some treats. Spending time with you is sweet. The lemonade is yellow and sweet. Nhưng mà thiệt ra mình đã nghĩ nhiều quá. Non đã không kể chuyện đó cho bất kỳ ai hết. Con về rồi hả? Qua ăn cơm đi con. Nè. Các con hết dọn dẹp phòng rồi ha. Lúc mình vừa đi học về thì mẹ nói gia đình của Non đã chuyển đi. Thì ông của cậu ấy tới đây đón cả hai mẹ con ra cảng tàu Yokohama lên tàu qua nước Mỹ định cư. Lúc đó mình chạy qua nhìn vô nhà của Non thì đã không còn một ai hết. Mình muốn trả lại chiếc vàng này mình cũng muốn được nói lời tạm biệt với cậu ấy thiệt là tử tế. Vậy thì giờ hãy mau đi xin lỗi cậu ấy thôi. Cậu nói cái gì vậy? Cái chuyện này đã xảy ra từ biết bao lâu rồi. Không có Đúng rồi ha, tụi mình còn có thời gian kia mà. Đi thôi nè. giờ này chắc là ông của con cũng sắp tới đây rồi đó. Con chuẩn bị xong chưa?
I'm